Sau khi ghé thăm hàng loạt công viên hoa anh đào, chúng tôi vô cùng háo hức khi biết rằng hành trình kế tiếp là một nông trại mang tên Salad Farm. Dịu dàng như nắng sớm, đẹp như những câu chuyện kể thời ấu thơ, Salad Farm là một khu vườn cổ tích với những chú ngựa con, những con cừu trắng muốt nũng nịu hay những chú thỏ tinh nghịch líu ríu bám chân du khách. Salad Farm còn kể câu chuyện của mình bằng cỏ, bằng hoa và bằng trời mây bát ngát, với cả ngọn núi kiêu hãnh phía xa vẫn chìm trong tuyết trắng. Salad Farm chính là những vườn dâu đẹp và tươi ngon tới mức hoàn hảo. Như chúng tôi, nếu bạn ghé thăm Salad Farm sẽ được người làm vườn trao một chiếc kéo và một khay nhựa nhỏ. Bạn chỉ việc đi dạo và cắt dâu trực tiếp ăn ngay tại vườn. Những quả dâu to chín mọng với vị thơm ngọt dịu dàng sẽ khiến bạn say mê. Salad Farm còn là thiên đường của các loài hoa, nơi đây trồng hàng trăm loại với đủ màu sắc khác nhau, rực rỡ khoe mình trong nắng sớm. Salad Farm, nơi giúp những tâm hồn trẻ thơ tìm lại ký ức của mình.